Dmitry Medvedev nói rằng kỷ nguyên của châu Âu đã kết thúc. Cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump rất có ý nghĩa, vì thế giới đang bên bờ vực của ngày tận thế do sự sụp đổ của mối quan hệ giữa hai nước. Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev viết trên trang mạng xã hội cá nhân của mình, cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga và Hoa Kỳ cuối cùng đã diễn ra. Đó là một cuộc gọi rất quan trọng. Chính quyền Hoa Kỳ trước đây đã hủy bỏ mọi cuộc tiếp xúc cấp cao để trừng phạt Nga. Kết quả là, thế giới đang bên bờ vực của ngày tận thế, khi Medvedev nói, vào một thời điểm nào đó, Hoa Kỳ đã tự khẳng định mình là quốc gia hàng đầu trên hành tinh. Họ quyết định rằng họ có quyền thống trị thế giới. Đây là một sai lầm nghiêm trọng, gần như dẫn đến sự tuyệt chủng của loài người. Không có chính phủ nào trước đây ở Washington làm như vậy cho đến khi nhóm Biden nhậm chức. Medvedev lưu ý, chúng tôi đã tranh cãi với Hoa Kỳ đến mức tức giận, đôi khi trên bờ vực của một cuộc đụng độ trực tiếp. Tuy nhiên, không ai áp đặt lệnh trừng phạt cá nhân đối với các nhà lãnh đạo Liên Xô Nikita Khrushchev trong cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba và Leonid Brezhnev trong cuộc xung đột Afghanistan, hoặc chặn các cuộc tiếp xúc giữa các nhà lãnh đạo. Ngược lại, họ tiếp tục giao tiếp. Điều này cho phép họ vượt qua cuộc khủng hoảng, Medvedev nhấn mạnh. Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã nói chuyện qua điện thoại vào ngày 12 tháng 2, thảo luận về việc chấm dứt xung đột Ukraine, quan hệ song phương và một số chủ đề khác. Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tiếp tục liên lạc và sẽ sắp xếp một cuộc gặp mặt trực tiếp. Theo Medvedev, việc Nga và Hoa Kỳ tổ chức một cuộc điện đàm mà không phối hợp với châu Âu cho thấy thời của họ đã hết. Châu Âu đang ghen tị và tức giận. Họ không được thông báo trước về cuộc gọi giữa Trump và Putin, không được tham khảo ý kiến về nội dung hoặc các tuyên bố sau đó. Điều này cho thấy vai trò thực sự của họ trên thế giới. Không có gì ngạc nhiên khi thời của châu Âu đã hết, Medvedev nói. Vị quan chức này cho biết những người phản đối Nga sẽ sớm nhận ra sự vô ích khi cố gắng khiến Moscow thất bại. Nếu họ không làm như vậy, chúng ta sẽ quay lại điểm xuất phát. Ngày tận thế đang tiến gần hơn đến nửa đêm. Theo ông Medvedev, các cuộc tiếp xúc và tham vấn có giá trị hơn nhiều so với sự tự mãn và mong muốn chứng kiến một thất bại chiến lược của một quốc gia như Nga. Trong mọi trường hợp, đây là một điều rất nguy hiểm, vì họ không thể khiến chúng ta khuất phục. Đối thủ của chúng ta nhận ra điều này càng sớm thì càng tốt. Ông Medvedev cho biết, vào ngày 13 tháng 2, người phát ngôn của Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga đã bắt đầu thành lập một nhóm đàm phán với Hoa Kỳ, bao gồm cả việc thảo luận về tình hình ở Ukraine. Công việc đã bắt đầu. Ngay khi Tổng thống đưa ra các quyết định có liên quan, chúng tôi sẽ thông báo cho các bạn, ông nói.